Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 1 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Căng thẳng giữa Trung Quốc với Mỹ và các đồng minh châu Á tiếp tục bùng nổ ngay từ đầu tuần, dường như cùng báo hiệu 1 tháng 6 với sức nóng thiêu đốt. Theo đó, Trung Quốc mới đây tập trận với các sát thủ diệt hạm, có thể nhằm răn đe tàu khu trục Mỹ áp sát quần đảo Hoàng Sa. Đối với Đài Loan, Trung Quốc cảnh báo kế hoạch giành độc lập bằng vaccine của Hoàng đảo sẽ cầm chắc thất bại. Đáp trả, quan chức Đài Loan nói Bắc Kinh đã lộ mặt thật và không biết xấu hổ trong vấn đề vaccine. Giữa lúc đó, New Zealand bất ngờ khẳng định sẽ sát cánh cùng Úc lên án Bắc Kinh đàn áp nhân quyền. Dù ra sức bành trướng nhưng Trung Quốc cũng đối mặt nhiều vấn đề hóc búa trong nước. Vừa mới hôm qua, Chủ tịch Tập đã phải ban hành quy định mới cho phép mỗi gia đình có 3 con nhằm chống lại già hóa dân số. Một số tin nóng khác, Mỹ thay mới phi đội giám sát chiến trường tăng cường khả năng quốc phòng. Liệu có phải UFO bí ẩn đe dọa Mỹ thực ra xuất phát từ Nga và Trung Quốc? Khi bị điều tra hình sự, đến ông Trump cũng phải than phiền vì chi phí pháp lý quá lớn. Mặt khác, ông Trump tức giận nói ông Biden hủy hoại nước Mỹ. Tất cả sẽ được cập nhật ngay trong bản tin quốc tế sau đây. Thưa quý vị, gần đây mâu thuẫn Mỹ-Trung không hề có dấu hiệu lắng dịu về mặt ngoại giao liên quan đến các lời kêu gọi điều tra về nguồn gốc Covid-19. Trong khi đó, Trung Quốc cũng đang tăng cường tập trận, sẵn sàng ứng chiến với Mỹ trong trường hợp xung đột vũ trang bất ngờ xảy ra. Theo thời báo Hoàn Cầu, gần đây, lục quân thuộc Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã sử dụng phản lực tầm xa và tên lửa chống tăng, vốn thường được dùng để tấn công các mục tiêu trên mặt đất, để bắn vào những mục tiêu trên biển. Theo đó, các chuyên gia quân sự Trung Quốc cho rằng lục quân có thể phối hợp cùng hải quân và những đơn vị quân đội khác để thực hiện nhiệm vụ chống lại chiến hạm của đối phương. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV hôm 29 tháng 5 đưa tin, một lữ đoàn thuộc tập đoàn quân số 80 của POA đã triển khai một đơn vị pháo phản lực tầm xa tham gia cuộc tập trận bắn đạn thật tại Vịnh Bột Hải và thử nghiệm hiệu quả công phá của rocket tầm xa đối với các loại mục tiêu khác nhau trên biển. Trước đó, hãng thông tấn Tân Hoa Xã cho biết, Học viện Pháo binh và Không quân Trung Quốc đã cùng lúc tiến hành một cuộc tập trận bắn đạn thật khác, trong đó sử dụng hệ thống tên lửa chống tăng HJ-10 để tấn công các mục tiêu ở ngoài khơi biển Hoàng Hải. Một chuyên gia quân sự tại Bắc Kinh nói với tờ Hoàn Cầu rằng, rocket tầm xa và tên lửa chống tăng thường được thiết kế để tấn công các mục tiêu trên mặt đất. Nhưng lục quân Trung Quốc đã chứng tỏ rằng hai loại vũ khí này rất đa năng và có thể được sử dụng trong những nhiệm vụ chống hạm. Theo chuyên gia trên, lục quân Trung Quốc có thể phối hợp với hải quân, không quân và pháo binh nếu cần thiết, ví dụ như trong trường hợp có tàu chiến của đối phương gây kích động ở vùng biển gần Trung Quốc. Cuộc diễn tập chống hạm của Trung Quốc diễn ra có thể là nhằm răn đe Mỹ, bởi vì báo Hoàn Cầu đã nhắc lại việc hồi đầu tháng này, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Curtis Wilbur của Mỹ đã tuần hành qua eo biển Đài Loan. Sau đó còn áp sát quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền Việt Nam. Động thái này được Washington khẳng định là tuần hành tự do theo luật pháp quốc tế, nhưng khiến Bắc Kinh không khỏi tức giận và nôn nóng có hành động dằn mặt. Tờ Hoàn Cầu viết rằng Mỹ đang ngày càng thực hiện nhiều hoạt động do thám và tuần hành gần Trung Quốc với các tàu chiến hùng mạnh, và đó là một trong những lý do khiến Bắc Kinh cũng liên tục tổ chức diễn tập chống hạm. Thưa quý vị, bên cạnh đối đầu với Mỹ, Trung Quốc còn tăng cường gây sức ép cho Đài Loan về mọi mặt. Thật khó để dẹp bỏ mối nghi ngờ rằng Trung Quốc thật sự đang nhúng tay vào những hợp đồng vaccine sụp đổ và dở dang của Đài Loan. Sau thương vụ vaccine bị tạm hoãn giữa BioNTech của Đức với Đài Loan, mới đây khi vừa hay tin chính phủ Nhật Bản đang nỗ lực tài trợ vaccine COVID-19 cho Đài Loan, Bộ Ngoại giao Trung Quốc lập tức tuyên bố rằng kế hoạch giành độc lập thông qua vaccine của Đài Loan sẽ thất bại. Cụ thể, theo Taiwan News, hôm 30 tháng 5 theo giờ địa phương, khi người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên được phóng viên yêu cầu bình luận về việc Đài Loan có khả năng mua lại vaccine từ Nhật Bản, ông Triệu đã nhấn mạnh rằng các kênh để Đài Loan nhận vaccine từ Trung Quốc rõ ràng là không hề bị chặn. Sau đó, ông Triệu trực tiếp ra lời cảnh báo, kế hoạch đạt được độc lập thông qua vaccine của Đài Loan sẽ không thành công. Trước đó, vào thứ Bảy 29 tháng 5, có tin tức cho biết Nhật Bản đang đàm phán với AstraZeneca để cho phép họ gửi vaccine COVID-19 còn dư của mình đến Đài Loan. Bởi lẽ, 240 triệu liều vaccine của Pfizer và Moderna mà Nhật Bản mua đã là quá đủ để dân số của họ đạt được miễn dịch cộng đồng. Bên cạnh đó, nguồn tin từ một quan chức Nhật Bản đã nói rằng đây là hành động trả lễ. Khi Nhật Bản gặp khó khăn vì COVID-19, Đài Loan cũng đã gửi đến 2 triệu chiếc khẩu trang. Được biết, chính phủ Nhật Bản đã ký hợp đồng với AstraZeneca để mua 120 triệu liều trong năm nay và gần đây đã phê duyệt việc sử dụng.
Tuy nhiên, do hợp đồng ban đầu của Nhật Bản với AstraZeneca là không thể chuyển nhượng cho các nước khác, chính phủ Nhật Bản đang đàm phán với công ty Anh để cung cấp một phần vaccine còn dư cho Đài Loan bằng cách sửa đổi hợp đồng. Khẩu chiến giữa hai bờ eo biển liên quan đến vaccine ngày càng tỏa ra sức nóng gay gắt. Mới đây, Hội đồng các vấn đề đại lục MAC của Đài Loan khẳng định Bắc Kinh liên tục phá hoại nỗ lực mua vaccine của hòn đảo. MAC cho rằng Trung Quốc đã luôn tác động vào bên thứ ba để thao túng kế hoạch mua vaccine của Đài Loan. Điều đó cho thấy bộ mặt thật của Trung Quốc. Đồng thời, cơ quan MAC của Đài Loan lên án Trung Quốc ra sức cô lập Đài Loan trên trường quốc tế, chẳng hạn như chặn hòn đảo cử đại diện tham gia vào Hội đồng Y tế Thế giới WHO. Đối với việc Bắc Kinh can thiệp vào cuộc đàm phán giữa Đài Loan với hãng dược Đức BioNTech, cơ quan MAC cho rằng mạng người là quan trọng nhất, vì vậy chúng tôi kêu gọi phía bên kia cần có lòng tự trọng, hãy dừng lại các mục tiêu chính trị trong vấn đề vaccine. Nghị sĩ Wang Meihui thuộc đảng Dân Tiến, đảng cầm quyền ở Đài Loan, cho rằng Trung Quốc là quốc gia không biết xấu hổ nhất trên thế giới. Bà Wang nói ngoài mặt Trung Quốc hứa hẹn viện trợ vaccine cho Đài Loan, nhưng sau lưng luôn thọc gậy bánh xe, khiến hòn đảo chưa có được nguồn vaccine quý giá. Quý vị thân mến, sức nóng của những mâu thuẫn chất chồng giữa Trung Quốc với Mỹ Đài Loan cũng đang lan sang nhiều quốc gia khác. Bởi lẽ sự trỗi dậy quá mức của Bắc Kinh đang ảnh hưởng đến lợi ích của một số cường quốc khác trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương, chẳng hạn như Úc và New Zealand. Lãnh đạo hai nước này vào hôm qua 31 tháng 5 đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về việc Trung Quốc đàn áp dân chủ ở Hồng Kông, vi phạm nhân quyền ở Tân Cương. Các chủ đề liên quan đến Trung Quốc được Thủ tướng Úc Scott Morrison và Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern đặc biệt quan tâm trong cuộc gặp trực tiếp mới đây, bởi Trung Quốc vốn là đối tác thương mại lớn nhất của hai nước châu Đại Dương. Ở thời điểm hiện tại, trong khi Úc bất đồng sâu sắc với Trung Quốc trong nhiều lĩnh vực, New Zealand lại vừa củng cố quan hệ thương mại với siêu cường châu Á thông qua cải thiện hiệp ước thương mại tự do song phương. Cách tiếp cận của New Zealand đối với Trung Quốc đã làm dấy lên nhiều nghi hoặc trên trường quốc tế khi dư luận phương Tây cho rằng Wellington không đủ mạnh mẽ để lên án những hành động vi phạm nhân quyền của Bắc Kinh. Thủ tướng Ardern đã bác bỏ nhận định này và cho biết thêm rằng New Zealand và Úc có chung quan điểm và cách tiếp cận trong nhiều vấn đề, bao gồm thương mại và nhân quyền. Bạn sẽ thấy Úc và New Zealand luôn song hành với nhau trong các vấn đề nói trên. Tôi kịch liệt phản đối bất kỳ ý kiến nào cho rằng New Zealand không có quan điểm mạnh mẽ ở những vấn đề quan trọng, trích lời bà Ardern cho biết. Thủ tướng Morrison cũng bày tỏ sự ủng hộ với người đồng cấp, cho biết Úc và New Zealand dù đề cao thương mại nhưng sẽ không bao giờ đánh đổi chủ quyền cho lợi ích kinh tế. Thủ tướng Úc ca ngợi New Zealand là đối tác, bạn bè, đồng minh và gia đình tuyệt vời. Mối quan hệ đôi bên sẽ không bị chia rẽ dù các thế lực đối địch có cố gắng chia rẽ đến thế nào đi chăng nữa. Trong tuyên bố chung sau cuộc gặp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi đại dịch bùng phát, Thủ tướng Úc và New Zealand bày tỏ quan ngại sâu sắc đối với diễn biến ở Hồng Kông và tình trạng nhân quyền ở Tân Cương. Hai nhà lãnh đạo kêu gọi Bắc Kinh tôn trọng các quyền cơ bản của con người, cấp phép cho phái đoàn của Liên Hiệp Quốc và các bên giám sát độc lập tới Tân Cương để xem xét khách quan về các vấn đề nhân quyền ở khu tự trị này. Các chuyên gia nhân quyền Liên Hiệp Quốc cho biết ít nhất 1 triệu người Hồi giáo thiểu số bị giam giữ trong các trại cải tạo ở Tân Cương. Như chính trị gia phương Tây cáo buộc Trung Quốc đàn áp, cưỡng ép và bạo hành cả thể chất lẫn tinh thần của người dân thiểu số vùng cao, nhưng dĩ nhiên Bắc Kinh đã bác bỏ mọi cáo buộc. Thưa quý vị, dù có tham vọng vươn vòi bạch tuộc khắp nơi trên thế giới, nhưng ở trong nước thì Trung Quốc cũng tồn tại nhiều vấn đề nan giải. Mới đây, truyền thông Trung Quốc hé lộ nước này sẽ cho phép mỗi gia đình có 3 con. Động thái này nhằm đối phó với tình trạng dân số già hóa và tỷ lệ sinh giảm, hai yếu tố đe dọa tới triển vọng phát triển kinh tế về lâu dài của Trung Quốc. Theo Tân Hoa Xã, sau cuộc họp của Bộ Chính trị do Chủ tịch Tập Cận Bình chủ trì hôm qua 31 tháng 5, Trung Quốc đã cho phép một cặp vợ chồng có thể có 3 con để chủ động ứng phó tình trạng già hóa dân số. Trước đó, trong gần 40 năm, Trung Quốc thực thi chính sách một con gây tranh cãi. Nước này chỉ dỡ bỏ chính sách một con từ năm 2016 do lo ngại lực lượng lao động bị già hóa và kinh tế trì trệ. Kết quả điều tra dân số năm 2020 cũng cho thấy dân số Trung Quốc tăng với tốc độ chậm nhất kể từ những năm 1960, đạt 1,41 tỷ người. Cùng với tốc độ tăng dân số chậm, số người trong độ tuổi lao động cũng giảm mạnh, một lần nữa làm dấy lên lo ngại về cuộc khủng hoảng nhân khẩu học đối với nền kinh tế lớn thứ hai thế giới. Già hóa dân số đe dọa nghiêm trọng đối với kinh tế Trung Quốc. Hơn nữa, do với Mỹ và nhiều nước phương Tây cùng chứng kiến già hóa dân số, thì bài toán ở Trung Quốc còn nghiêm trọng hơn. Lực lượng lao động của Trung Quốc đang già đi, trong khi nước này chưa phát triển hoàn toàn, mức thu nhập trung bình của người dân Trung Quốc thua kém nhiều nước phương Tây.
Chuyển sang một số thông tin về năng lực quốc phòng của Mỹ. Thưa quý vị, khi thế giới chứng kiến ngày càng nhiều những động thái so càng quyết liệt của các cường quốc, đặc biệt là về lĩnh vực quân sự, Không quân Mỹ vừa tuyên bố có kế hoạch thay thế hoàn toàn những công nghệ cũ và chuyển sang các loại công nghệ tân tiến thế hệ mới để tăng cường khả năng bảo vệ an ninh quốc gia. Nguồn tin từ trang Military Times tiết lộ khoảng 4 máy bay G-Stars và hệ thống radar hàng chục năm tuổi được sử dụng để giám sát chiến trường sẽ nằm trong danh sách những cái tên phải chào tạm biệt đầu tiên vào năm 2022 và phải mất 5 năm để loại bỏ toàn bộ chương trình đã cũ này. Nói về nhiệm vụ của G-Star, các phi công tại ngũ và các thành viên lực lượng vệ binh quốc gia không quân Georgia tại căn cứ không quân Robbins ở phía nam Macon đã kể rằng từ năm 1991, các máy bay Boeing 707 cỡ lớn đã được sử dụng cho chiến lược G-Star để thu thập thông tin chiến trường từ trên không để các chỉ huy của Mỹ sử dụng. Đại diện Không quân Mỹ tiết lộ động thái này sẽ cho phép 2.000 phi công đang hoạt động và vệ binh quốc gia tại căn cứ Robbins có cơ hội chuyển sang làm các nhiệm vụ mới, bao gồm hệ thống quản lý chiến đấu nâng cao, một mạng lưới thu thập thông tin tình báo đang được phát triển, cho phép chia sẻ thời gian thực, thông tin chiến trường giữa các vệ tinh trong không gian, máy bay quân sự, lực lượng mặt đất và chỉ huy. Dự kiến những nâng cấp tiên tiến này sẽ đảm bảo rằng căn cứ sẽ vững chắc trong nhiều thập kỷ tới. Thưa quý vị, thế nhưng không phải kế hoạch nâng cấp khí tài nào của quân đội Mỹ cũng gặt hái được thành công như mong đợi. The Military Times cũng dẫn nguồn tin cho biết một cuộc thử nghiệm hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo trên tàu Aegis do Cơ quan Phòng thủ tên lửa Hoa Kỳ thực hiện ở Thái Bình Dương gần Hawaii vào cuối tuần qua đã thất bại khi không thể đánh chặn thành công mục tiêu giả định. Theo tuyên bố của Cơ quan Phòng thủ tên lửa Hoa Kỳ, ý định ban đầu của cuộc thử nghiệm là để chứng minh khả năng của một tàu Aegis mang hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo trong việc phát hiện, theo dõi, tấn công và đánh chặn một mục tiêu tên lửa đạn đạo tầm trung. Khi bắt đầu nhập cuộc, 2 tên lửa SM-6 Dual 2 trên Aegis đã được phóng đi, nhưng rất tiếc, cuộc đánh chặn đã không thành công. Các quan chức của chương trình cho biết họ đã bắt đầu xem xét và phân tích kết quả để xác định nguyên nhân của bất kỳ vấn đề nào có thể xảy ra mà đã ngăn cản việc đánh chặn mục tiêu thành công. Được biết, cuộc thử nghiệm nằm trong khuôn khổ sự kiện thử nghiệm hệ thống vũ khí Aegis 31 được thực hiện với sự hợp tác của Hải quân Hoa Kỳ. Trong lúc đó, từ đầu tuần trước, có nhiều thông tin cho rằng một tàu giám sát của Nga xuất hiện ở ngoài khơi Hawaii gần lãnh hải Mỹ. Hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ đang theo dõi sát sao hoạt động của chiếc tàu này. Theo trang tin tức Học viện Hải quân Mỹ USNI, tàu Nga đã xuất hiện trong khu vực ít nhất là từ ngày 21 tháng 5, hoạt động ở phía tây đảo Kauai, nơi có bãi thử tên lửa lớn nhất của Mỹ. Quân đội Mỹ cho biết máy bay hải quân và các tàu tuần tra của Mỹ liên tục theo dõi tàu Nga. Hiện tại, con tàu này vẫn hoạt động trong phạm vi luật quốc tế, không dấy lên nguy hiểm với việc đi lại trên biển. Liên quan đến vấn đề các báo cáo UFO xuất hiện lơn vơn trên đầu chiến hạm Mỹ gây áp lực cho Lầu Năm Góc về mối hiểm họa khó lường từ vũ trụ có thể đe dọa an ninh Hoa Kỳ, thì mới đây một chuyên gia lại đưa ra ý kiến bất ngờ. Cụ thể, giáo sư vật lý thiên văn Adam Frank có bài viết trên báo New York Times cho rằng có thể các UFO trên thực tế chính là thiết bị không người lái tối tân của Nga hoặc Trung Quốc. Nhà vật lý thiên văn Adam Frank viết rằng, tôi hiểu việc phát hiện UFO bắt nguồn từ ít nhất năm 1947, thường dẫn đến tưởng tượng phổ biến về người ngoài hành tinh. Tuy nhiên, xét về mặt khoa học, có rất ít mối liên kết giữa hai yếu tố này. Có rất nhiều lý do tuyệt vời để chúng ta tìm hiểu liệu cuộc sống ngoài trái đất có tồn tại hay không, nhưng cũng có nhiều lý do tương tự để không vội vàng kết luận khi chưa có bằng chứng vững chắc về UFO. Vị chuyên gia cho rằng rất có thể UFO mà quân nhân Mỹ lo ngại suốt thời gian gần đây thực ra là thiết bị không người lái mà các đối thủ như Nga và Trung Quốc đã triển khai nhằm do thám khả năng quốc phòng của nước Mỹ. Ông Frank nói thiết bị của họ có thể đã dẫn dụ phi công của chúng ta bật radar và các thiết bị dò tìm khác, vì vậy để lộ khả năng tình báo điện tử của Hoa Kỳ. Giả thiết này nghe có vẻ xa vời nhưng vẫn thực tế hơn là mối lo ngại về chuyến thăm của người ngoài hành tinh. Giáo sư ngành vật lý thiên văn cũng nói thêm, ông dự kiến sẽ xem xét cẩn thận báo cáo của tình báo Mỹ, sẽ đề trình Quốc hội vào tháng 6 về các cuộc điều tra liên quan đến UFO. Adam Frank cho rằng các bằng chứng về UFO nên được xem xét bằng những công cụ tốt nhất của khoa học và với sự minh bạch hoàn toàn. Thưa quý vị, mới đây, cựu Tổng thống Donald Trump lại khuấy động dư luận Mỹ khi lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ người kế nhiệm Joe Biden. Ông Trump cho rằng Tổng thống Biden đang xử lý rất tệ các vấn đề liên quan đến Trung Quốc, Trung Đông và cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới phía Nam. Thậm chí ông Trump tuyên bố ông Biden đang hủy hoại nước Mỹ. Trên đài Newsmax, cựu Tổng thống Trump đã chỉ trích ông Biden gay gắt về vấn đề nhập cư. Chúng ta sau này sẽ không còn đất nước, họ đang hủy hoại đất nước của chúng ta.
Ông Trump cho rằng chính quyền của mình đã xử lý rất tốt vấn đề người di cư ở biên giới Mexico-Hoa Kỳ. Nếu ông ấy không làm gì thì chúng ta hiện đang có khu vực biên giới an toàn nhất và vững mạnh nhất lịch sử, trích lời ông Trump bày tỏ. Cựu Tổng thống Đảng Cộng hòa nói thêm, tôi đã sắp xếp ổn thỏa với các nước như Guatemala, El Salvador, Mexico. Chúng ta có chính sách ở lại Mexico. Nói cách khác, những người đó nên ở lại Mexico. Họ không thể đi vào đất nước của chúng ta, nhưng ông ấy đã chấm dứt tất cả. Những điều họ đã làm thật điên rồ. Sau khi nhậm chức, Tổng thống Joe Biden đã nhanh chóng đảo ngược một số chính sách nhập cư của người tiền nhiệm, bao gồm chính sách ở lại Mexico, trong đó yêu cầu người xin tị nạn phải chờ quá trình pháp lý ở quê nhà của họ. Mặt khác, cựu Tổng thống Trump cũng chỉ trích ông Biden và các nghị sĩ đảng Dân Chủ vì ủng hộ hời hợt Israel trong 11 ngày giao tranh với nhóm vũ trang Hamas. Ông Trump nói, tôi nghĩ những gì xảy ra với Israel là một trong những bất công lớn. Nếu nhìn lại 10 hoặc 12 năm trước, Israel rất được Quốc hội bảo vệ, Quốc hội yêu mến Israel. Còn bây giờ, Quốc hội đặc biệt là Hạ viện, họ không thích Israel, họ bảo vệ bất cứ điều gì khác ngoại trừ Israel. Thưa quý vị, dù chỉ trích ông Biden nhưng ông Trump cũng đang đối diện với một cuộc khủng hoảng lớn của riêng mình. Đó là các vụ điều tra hình sự nhắm vào tập đoàn Trump Organization đang nóng dần lên. Theo Business Insider đưa tin, ông Trump dường như đã than phiền chi phí kiện tụng thật sự gây khó chịu. Trong khi đó, các cố vấn thân cận đảm bảo với Tổng thống Mỹ thứ 45 rằng ông sẽ không bị khởi tố. Đầu tháng này, Văn phòng Tổng chưởng lý New York đã thông báo điều tra hình sự nhắm vào vấn đề tài chính của tập đoàn Trump Organization, xem xét liệu họ có vi phạm luật tiểu bang hay không. Một vụ việc dân sự khác cũng đã được lập hồ sơ từ lâu tại Văn phòng Công tố quận Manhattan và đang tiếp tục được thúc đẩy. Một nguồn tin cho rằng cựu Tổng thống Trump tức giận về các hóa đơn pháp lý và những thiệt hại tài chính mà hai vụ điều tra đem lại. Ông Trump cũng lo ngại quá trình điều tra sẽ kéo dài hàng năm trời. Trước đó, ông Trump đã lên tiếng mạnh mẽ về các cuộc điều tra ở New York, ví dụ như sau khi chưởng lý quận Manhattan, ông Cyrus Vance Jr. hồi tuần này thông báo đã tiến hành chọn bồi thẩm đoàn xem xét các bằng chứng có liên quan đến vụ án. Tổng thống Trump lập tức gọi cuộc điều tra này là sự tiếp diễn của nỗ lực săn phù thủy lớn nhất lịch sử nước Mỹ. Ông Trump còn ra thông cáo khẳng định đanh thép rằng tôi bắt đầu ngày hôm nay của mình bằng việc đi thang máy ở tòa nhà Trump Tower và điều đó sẽ không bao giờ dừng lại. Theo đó, ông Trump ẩn ý đế chế kinh doanh của mình sẽ không lao đao về liên hoàn các vụ điều tra ở New York. Tuy nhiên, cựu luật sư cá nhân một thời thân thiết với ông Trump, Michael Cohen nói với Insider rằng cựu tổng thống sẽ còn đón nhận nhiều tin xấu liên tiếp. Ông Cohen nhận định văn phòng chưởng lý New York đang xem xét nhiều hồ sơ của tập đoàn Trump. Có vẻ như rắc rối của ông Donald Trump sẽ còn tiếp diễn dài dài. Sớm thôi, Donald và các cộng sự sẽ phải chịu trách nhiệm về những gì họ đã làm, trích lời ông Cohen nói gay gắt. Hành trình đầy mệt mỏi trong cuộc thảo luận giữa Tổng thống Joe Biden và các thượng nghị sĩ Cộng hòa về gói đề xuất ngân sách khổng lồ cho cơ sở hạ tầng vẫn chưa nhìn thấy đích đến ở phía trước. Tuy nhiên, một số nghị sĩ như Shelley Moore Capito vẫn đang thể hiện niềm hy vọng. Bà Capito nói với đài Fox News rằng, tôi nghĩ chúng tôi có thể nhượng bộ và thống nhất với nhau bởi vì các bên đều rất quyết tâm trong vấn đề này. Trong cuộc thảo luận mới nhất với các thượng nghị sĩ, Tổng thống Joe Biden đề xuất chi tiêu cho dự luật cơ sở hạ tầng sẽ giảm xuống còn 1,7 nghìn tỷ đô la, thay vì mức ban đầu là 2,3 nghìn tỷ đô. Còn lại 1,8 nghìn tỷ đô la sẽ được sử dụng vào việc tăng cường giáo dục cho nhà nước, tài trợ và các dịch vụ xã hội, nhằm xây dựng lực lượng lao động tốt hơn trong thế kỷ 21. Trong khi đó, bà Shelley Moore Capito dẫn dắt nhóm 6 nghị sĩ Cộng hòa đang làm việc chặt chẽ về vấn đề gói đề xuất ngân sách với Nhà Trắng. Phía bà Capito hồi tuần trước đề nghị chỉ chi tiêu 928 tỷ đô la để cải thiện cầu đường và các dự án hạ tầng truyền thống. Phần lớn nguồn quỹ sẽ đến từ việc tái phân bổ ngân sách của các dự án khác. Một trong số vấn đề khó hòa giải chính là Nhà Trắng muốn lấy kinh phí cho dự án từ việc áp đặt mức thuế mới với nhóm người siêu giàu và các tập đoàn lớn. Nhưng khi được hỏi liệu có đảo ngược các chính sách giảm thuế dưới thời chính quyền ông Trump hay không, thượng nghị sĩ Capito đã nói rõ, tôi không có ý định đảo ngược những chính sách đó. Bà cũng nhấn mạnh không đồng tình khi Nhà Trắng chi ngân sách cho các dự án vượt ngoài các công trình cơ sở hạ tầng truyền thống. Bộ trưởng Giao thông Pete Buttigieg nói với đài ABC rằng cuộc đàm phán đang đi đúng hướng nhưng vẫn còn rất nhiều lo ngại. Việc thảo luận sẽ tiếp tục trong tuần này. Trở lại với diễn biến Covid-19 tại Mỹ, hiện tại ít nhất 50% dân số trưởng thành ở nước này đã được tiêm chủng đầy đủ và khi các ca bệnh đã giảm xuống mức thấp nhất kể từ tháng 6 năm ngoái. Tuy nhiên, tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia hàng đầu về các bệnh truyền nhiễm ở Mỹ, đã cảnh báo rằng còn quá sớm để tuyên bố chiến thắng đối với Covid-19 tại Mỹ. Vì sao lại như vậy? Hãy cùng Ngọc Mai theo dõi.
Theo dữ liệu của Đại học Johns Hopkins, các ca nhiễm coronavirus hàng ngày tại Mỹ đã giảm 53% kể từ ngày 1 tháng 5. Nhưng thực trạng là vẫn có một tỷ lệ cao người Mỹ chưa được tiêm chủng và các ca bệnh vẫn đang gia tăng trên toàn cầu. Thậm chí có những nơi đã chứng kiến số trường hợp nhiễm COVID-19 trong năm 2021 tăng cao hơn rất nhiều so với năm 2020. Do vậy, tiến sĩ Fauci, Giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia nhận định rằng, miễn là dịch bệnh vẫn đang hoành hành ở một mức độ nhất định trên khắp thế giới, thì sẽ luôn có nguy cơ xuất hiện các biến thể và làm giảm phần nào hiệu quả của vaccine. Trước nỗi lo này, Hoa Kỳ phải đối mặt với hai bài toán cần phải giải quyết. Thứ nhất là Hoa Kỳ đang chịu áp lực phải cung cấp một khoản viện trợ lớn hơn cho các nỗ lực tìm kiếm vaccine trên thế giới. Và trong những tuần gần đây, Mỹ đã cam kết tài trợ 80 triệu liều vaccine, ngoài khoản tài trợ 4 tỷ đô la mà họ đã cam kết cho COVAX, chương trình chia sẻ vaccine toàn cầu. Bài toán thứ hai đó là Hoa Kỳ phải giải quyết vấn đề nội bộ, trong bối cảnh số lượng lớn người dân của họ vẫn chưa được tiêm chủng. Một phần trong nhóm này phản đối gay gắt với vaccine, nhưng cũng có một bộ phận dân số chưa được tiêm vaccine vì không được tiếp cận thông tin hoặc không có phương tiện đi lại. Thậm chí một số người Mỹ lo rằng sau khi tiêm xong sẽ phải xin nghỉ ốm để bình phục. Điều này gây lo lắng vì họ không chắc sẽ được nghỉ có lương. Một sự cố hy hữu đã xảy ra ở Bulgaria khi lính Mỹ mang theo vũ trang đột kích nhằm vào một nhà máy sản xuất dầu thực vật. Một công nhân ở nhà máy cho biết họ đã rất sợ hãi và không biết phải làm gì trong vòng khoảng nửa giờ đồng hồ. Theo đó, công nhân tại nhà máy chế biến dầu hướng dương ở vùng Plovdiv của Bulgaria đã có một phen hoảng hồn khi chạm trán với binh lính Mỹ có vũ trang. Theo truyền thông địa phương vừa đưa tin, sự cố diễn ra hôm 11 tháng 5 thuộc khuôn khổ cuộc diễn tập phản ứng nhanh 21 của quân đội Mỹ. Địa điểm huấn luyện vốn là một căn cứ không quân sát bên nhà máy. Tuy nhiên, do nhầm lẫn, nhiều lính Mỹ đã mang súng tiến vào khuôn viên nhà máy, bao vây một tòa nhà và yêu cầu các công nhân ngồi xuống đất. Các nhân chứng cho biết họ không gọi lực lượng khẩn cấp, thay vào đó đã liên lạc với chủ nhà máy Martin Dimitrov. Lúc ấy không có mặt, chính ông Martin đã đến căn cứ không quân Mỹ và giải quyết mọi chuyện ổn thỏa, chấm dứt sự cố tai hại. Đại sứ quán Mỹ tại thủ đô Sofia của Bulgaria đã xác nhận vụ việc nói trên. Bộ Quốc phòng Mỹ hứa sẽ điều tra kỹ về nguyên nhân sự cố. Thưa quý vị, máy bay của hãng Ryanair gần đây liên tục xảy ra sự cố. Gần đây nhất vào tối 30 tháng 5, máy bay của hãng này chở theo 160 người đã hạ cánh khẩn ở Berlin, Đức do tình trạng khẩn cấp. Nhưng lý do là gì vẫn là một ẩn số. Chuyến bay hãng Ryanair của Ireland xuất phát từ sân bay Dublin, dự kiến đến Krakow, Ba Lan. Tuy nhiên, nó đã bất ngờ chuyển hướng tối 30 tháng 5 và hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Berlin của Đức. Phát ngôn viên cảnh sát Berlin nói rằng các sĩ quan đã hoàn tất kiểm tra an ninh và không phát hiện bất kỳ mối nguy hiểm nào. Truyền thông Đức cho rằng dường như chuyến bay phải hạ cánh khẩn sau khi bị đe dọa có chất nổ. Tiếp đó, hành khách được yêu cầu rời máy bay và hành lý cũng được khám xét kỹ càng. Sự việc xảy ra một tuần sau khi một chuyến bay khác của Ryanair bị Belarus buộc chuyển hướng, hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Minsk. Hành động của Belarus bị Mỹ và EU xem giống như không tặc và sau đó áp đặt nhiều lệnh trừng phạt, gây ra những căng thẳng ngoại giao mới giữa Minsk với phương Tây. Nhờ chiến dịch tiêm phòng hiệu quả và số ca nhiễm giảm xuống, nước Anh đang nới lỏng các biện pháp chống Covid-19. Cuối tuần vừa qua, đám đông khổng lồ đã đổ xuống các tuyến đường ở trung tâm London, thoải mái ca hát, nhảy múa, ăn tối ở nhà hàng. Điều đáng nói là nhiều người hoàn toàn bỏ qua quy định đeo khẩu trang và giữ khoảng cách xã hội. Đây là một mối đe dọa mới cho hệ thống y tế nước Anh khi dịch bệnh có thể tái bùng phát bất kỳ lúc nào. Từ ngày 17 tháng 5, nước Anh bắt đầu bước thứ 3 trong kế hoạch nới lỏng các biện pháp hạn chế, ngăn ngừa Covid-19. Theo đó, hầu hết quy định về gặp gỡ mọi người ở nơi công cộng đã được dỡ bỏ. Tuy nhiên, nhiều chuyên gia Anh vẫn lo ngại biến chủng Ấn Độ có thể làm bùng phát làn sóng dịch thứ 3 tàn khốc. Hơn 3.400 ca mắc biến chủng này đã được ghi nhận ở Anh, theo dữ liệu của Cơ quan Y tế Công cộng Anh, viết tắt là PHE. Chủ yếu các trường hợp mắc biến chủng Ấn Độ tập trung ở thành phố Bolton phía bắc đất nước, nhưng chuỗi lây nhiễm cũng đã lan sang khu vực miền Trung và Nam nước Anh, bao gồm thủ đô London. Theo PHE, biến thể B1617.2 xuất phát từ Ấn Độ có khả năng lây nhiễm thậm chí còn cao hơn biến chủng B117, làm bùng phát dịch nghiêm trọng ở Anh hồi năm ngoái và trở thành chủng phổ biến nhất quốc gia này. Dù vậy, một nghiên cứu do PHE thực hiện hồi tuần trước cho thấy vaccine của Oxford AstraZeneca và của BioNTech có thể cung cấp kháng thể chống lại biến chủng Ấn Độ. Phát hiện này thắp lên hy vọng việc tiêm chủng có thể ngăn chặn được đợt bùng phát các ca nhiễm biến thể Ấn Độ. Hơn 37 triệu người Anh đã nhận ít nhất một liều vaccine tính đến hết ngày 22 tháng 5, bao gồm hơn 22 triệu người đã hoàn thành tiêm ngừa. Khép lại bản tin hôm nay, mời quý vị cùng Ngọc Mai ngắm nhìn cảnh sắc tuyệt đẹp của miền quê Cornwall ở phía tây nam nước Anh, nơi vào tháng 6 này sắp diễn ra cuộc gặp của các nhà lãnh đạo nhóm G7. Đây là cuộc gặp cấp cao trực tiếp đầu tiên của G7 sau 2 năm.
Thủ tướng Anh Boris Johnson sẽ chủ trì cuộc họp G7 tại khách sạn Vịnh Cardiff thuộc bờ biển phía bắc nước Anh, nhìn ra vùng duyên hải thơ mộng và cảnh sắc nông thôn tươi đẹp. Bản thân ông Johnson cũng có kết nối sâu sắc với Vịnh Cardiff vì gia đình bà của Thủ tướng Anh xuất thân từ khu vực này. Hội nghị thượng đỉnh G7 lần thứ 47 sẽ lần đầu tiên diễn ra sau 2 năm do kế hoạch tổ chức ở Mỹ đã bị hủy vào năm ngoái do đại dịch Covid-19. Các đại diện từ Anh, Mỹ, Canada, Pháp, Đức, Ý và Nhật Bản sẽ họp bàn cùng với các nhà lãnh đạo EU là bà Ursula von der Leyen và ông Charles Michel. Các đại diện của Úc, Ấn Độ, Hàn Quốc và Nam Phi cũng được mời tham gia cuộc họp. Các nhà lãnh đạo G7 dự kiến thảo luận về vấn đề đại dịch Covid-19, căng thẳng giữa Belarus với phương Tây và cách ứng phó với các cường quốc đang trỗi dậy, hết sức mạnh mẽ là Nga và Trung Quốc. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 1 tháng 6 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Anh xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.